mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên là bướm xinh vui muốn. Khi em giơ tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng. Hai bàn tay của em, tay em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên là bướm xinh vui muốn. Khi em giơ tay xuống là con bướm đậu trên cành hồng. Hai bàn tay của em, tay em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em giơ tay lên
mẹ xem. Hai bàn tay của